Lang ơi. Như thế à? Cho ra. Ở trong nước rồi. Các động tác kỹ thuật là những động tác cơ bản của võ thuật công an nhân dân Việt Nam, gồm các thế đứng chiến đấu, các động tác di chuyển tiến, di chuyển lùi, di chuyển sang phải, sang trái, kỹ thuật tấn công bằng tay, bằng chân, các động tác kỹ thuật phòng ngự như các động tác tránh, né, gạt đỡ, ứng dụng hiệu quả cao trong chiến đấu. Sau đây xin kính mời công chí quan sát phần thực hành động tác. Anh đừng động người tớ. Đi đường này ra. Đi đường này. Đá thuộc đây hàng thứ ba, hàng cuối từ bên này sang, hàng cuối cùng là tóc bắt sơn rồi. Hàng thứ này thì bắt sơn đi béo. Còn hết chân đúng không? Nó hết chân. Tay còn đi dùng. Từ cả cái ông thứ ba từ thằng ấy sang cũng tiếp theo là phần rồi vô lại đây thứ ba. các đòn đánh gỡ khóa trong chiến đấu. Không phải lúc nào cán bộ chiến sĩ công an nhân dân cũng ở thế chủ động. Nhiều trường hợp cán bộ chiến sĩ bị các đối tượng khống chế. Do vậy, việc luyện tập các đòn đánh gỡ khóa giúp cán bộ chiến sĩ bình tĩnh, khôn khéo lợi dụng sự sơ hở của đối phương, chuyển thành thế chủ động để đánh bắt đối tượng. Sau đây xin kính mời công chí quan sát phần thực hành động tác.
là các đòn đánh dao găm. Dao găm là một loại vũ khí thông thường. Hành trang rất ghê vậy. Kính thưa đồng chí, bài võ tổng hợp 38 động tác là một trong những bài võ bài quyền 25 động tác. Đây là bài võ được nghiên cứu, tổng hợp, xây dựng từ các trường phái võ thuật khác nhau của trong và ngoài nước với những đòn đánh đầy sức mạnh, thế đứng vững chắc, cách di chuyển linh hoạt sát phần đồng diễn. Tiếp theo là phần kỹ thuật vận động cơ bản. Kính thưa đồng chí lãnh đạo, kính thưa đồng chí đại biểu, khách